Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Thạch Hạo cùng Thanh Y sau khi tới khu phế tích Tiên Cổ thu phục Thanh Nguyệt Diễm, rất nhanh hai người đã bị nó đốt cháy hết y phục. Tuy vậy, mặc kệ yếu tố bên ngoài, Thanh Y với thân thể trắng ngần kia vẫn hướng về phía hỏa diễm và cố gắng hòa vào cùng nó. Lúc này, hỏa diễm không ngừng thiêu đốt làm nàng cảm thấy cực kỳ khó chịu. Mặc dù vậy, hai tay Thanh Y vẫn đang kết ấn, chú ngữ không ngừng vang ra. Bên cạnh nàng, Thạch Hạo nhíu mày, thân thể phát sáng phun ra tinh hoa bẩm sinh của mình. Thứ này hóa thành một dải lụa tiến vào trong thân thể trắng mịn của Nguyệt Thiền, trợ giúp nàng bổ sung chân nguyên để chống lại sự nóng bỏng của hỏa diễm. Giờ khắc này đây, Thạch Hạo đã dùng toàn bộ sức lực của mình trợ giúp Thanh Y, giúp nàng mau chóng thu phục hỏa diễm. Còn Thanh Y, sau một đoạn thời gian hòa vào cùng Thanh Nguyệt Diễm, lúc này ngọn hỏa diễm kia đã xuất hiện bên người nàng và vờn quanh cơ thể. Lúc này, nàng đã dần ổn định lại thân hình, cặp mắt thăm thẳm, từng ký hiệu hình hoa sen nở rộ từ trong miệng nàng bay ra, trao đổi cùng với ngọn lửa kia. Thế nhưng, ngay khi ngọn lửa có dấu hiệu hàng phục thì đột nhiên có một bóng mờ hiện lên, thứ này khiến nguồn lửa phát ra ánh hào quang sáng chói. Thế vậy, từ nơi mi tâm của Thanh Y, một luồng ánh sáng xanh đã liền tỏa ra, nàng bộc phát toàn bộ thực lực để chống chịu lại thương thế từ hỏa diễm. Thế nhưng, sau một hồi, Thanh Y bỗng phát ra tiếng hử nhẹ, dưới những đau đớn tột cùng, nàng gắng gượng nhưng không chịu nổi nữa rồi. Thạch Hạo sợ hãi, ngọn lửa xanh đang bao phủ thân thể của nàng từ từ co rút, nhiệt độ cao ấy đủ khiến cho thần cũng phải run rẩy. Lập tức đưa ra quyết định, Thạch Hạo liền dùng thần niệm để hấp dẫn ngọn lửa về phía mình, giúp Thanh Y tránh khỏi nguy hiểm. Đồng thời, để có sức kháng cự, anh ấy cũng vận toàn lực trong cơ thể. Sau lưng, hai cánh rất nhanh đã xuất hiện. Thân thể phóng lên không trung, chiến giáp cùng một tòa động thiên khổng lồ đã liền bao phủ lấy cơ thể Thạch Hạo. Sau đó, mặc kệ nguy hiểm đến tính mạng, Thạch Hạo cứ thế vọt tới chụp lấy bóng hình của Thanh Y đang từ từ mơ hồ kia. Ôm Thanh Y vào trong tay, Thạch Hạo liền lấy giáp trụ của mình mặc cho nàng. Làm xong, anh ấy liền dùng tay điểm lên mi tâm của nàng, truyền sinh mệnh lực cho nữ nhân kia, cố gắng giúp nàng tỉnh táo trở lại. Và cũng nhờ có sự trợ giúp đó, Thanh Y từ trong hôn mê cũng tỉnh táo lại. Thế nhưng, ngọn lửa kia rất mạnh, khi Thạch Hạo tới gần, nó đã liên tiếp đánh tới người anh ấy, khiến Thạch Hạo bầm dập, trên miệng tràn đầy vết máu. Khi tỉnh lại, thấy Thạch Hạo chịu phải những đau đớn, Thanh Y đã liền đến bên người anh ấy. Sau đó, cả hai liền cùng nhau chống lại hỏa diễm. Nhất thời, lấy cả hai làm trung tâm, một luồng khí tức mạnh mẽ bạo phát, một con chân long vàng rực cũng liền xuất hiện. Mang theo ánh mắt tràn đầy sát ý, Thanh Y cùng Thạch Hạo liền hướng về ngọn hỏa diễm kia chiến đấu. Trong tay hai người, bảo thuật đồng thời thi triển. Giữa không trung, một con chân long cùng chu tước xuất hiện, lao thẳng về phía hỏa diễm. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung trời bạo phát. Ngay lập tức, nó liền khiến nơi đây rung chuyển, những cột sáng dưới mặt đất phóng lên trời cao. Sau đó, khi phế tích yên tĩnh lại, Thanh Nguyệt biến mất, hòa cùng một thể với dấu ấn trong mi tâm của Thanh Y. Cảm nhận được vầng sáng kia dịu đi, Thạch Hạo nhìn Thanh Y mỉm cười, anh ấy hiểu nàng đã thành công rồi. Sau đó, dưới ánh trăng sáng của màn đêm, hai người liền tới gần nhau và trò chuyện. Trải qua nhiều gian nan vất vả, hai người cũng dần có tình cảm với nhau. Mặc dù không nói ra, thế nhưng trong ánh mắt của cả hai, thứ tình cảm đó như hiện rõ. Vì vậy, cả hai vẫn có sự ngượng ngùng. Tuy nhiên, cũng trong lúc hai người trò chuyện thì ở một nơi khác, bên trong một cái hang động đột nhiên xuất hiện một thân ảnh sống dậy. Sau đó, thân ảnh kia từ từ bước về phía trước và đi ra bên ngoài. Nhìn qua, người này chứa đầy khí tức hắc ám và băng lãnh. Dường như hắn ta đã ngủ say từ rất lâu rồi, nhìn ngắm bên ngoài một hồi, thân ảnh kia bất chợt biến mất, để lại nơi đây là một màu trắng xóa. Còn Thạch Hạo và Nguyệt Thiền, hai người vẫn đang nói chuyện rất vui vẻ, mặc cho thời gian trôi qua. Cứ thế, bình minh cũng dần ló dạng. Nhìn về phía mặt trời đang nhô cao khỏi mặt nước, hai người thở dài, ánh mắt không ngừng dõi ánh mặt trời kia. Đến khi xoay người nhìn sang đối phương, họ bất chợt thấy trong mình xuất hiện một cảm giác lạ, khiến đôi môi không nói nên lời. Cứ thế, hai người nhìn vào đôi mắt đối phương, mặc cho những biến hóa phát sinh ở bên ngoài. Nhìn qua, chúng ta thấy rõ một sự hạnh phúc. Đến đây thì hết tập 144 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.